Ok, hai boss. Dạ. Thì hôm nay á, em đại diện cho cá đồng Việt Nam và cũng như là người tiêu dùng, những người chơi cá Việt Nam sang đây để có thể trao đổi với ông chủ về những cái vấn đề liên quan tới thương hiệu của RDI và cũng như là SDI. Thì trước tiên thì xin ông có thể chia sẻ về quá trình hình thành của SDI và cũng như là thương hiệu RDI. Jadi hari ini dia dari PT atau toko Karong Vietnam datang sini buat lihat dan kenalin sama PT Pak dari EDI sama SDI ya. Sekarang dia ada tanya sedikit waktu, jadi udah SDI atau EDI sudah ada di berapa lama merek ada di pasaran, dan sedikit tentang proses atau pabrik atau desain dari sini. Sebelumnya saya ucapkan selamat datang untuk Karong Vietnam ya. Jadi atau di Indonesia diartikan sebagai ikan arwana Vietnam. Selamat datang. Nah, terima kasih sudah berkunjung. Nah, mengenai pertanyaan sudah berapa lama RDI itu atau SDI itu ada. Kalau SDI tahun depan itu 30 tahun. Jadi SDI sudah berdiri dari tahun 1995. Jadi sudah kurang lebih 30 tahun. Nah, kalau mengenai pertanyaan RDI, bagaimana prosesnya? RDI itu adalah permintaan dari teman-teman arwana. Saya memiliki beberapa teman-teman komunitas arwana yang mana kebetulan mereka itu membutuhkan produk-produk premium untuk mengisi pasar atau perlengkapan arwana di Indonesia. Nah, makanya SDI itu menggunakan, saya sendiri pribadi menggunakan pengalaman saya selama kurang lebih 30 tahun untuk membuat atau menciptakan ataupun merealisasikan keinginan teman-teman untuk produk premium. Nah, produk premium yang kita launching tahun lalu itu adalah RDI. RDI itu adalah kepanjangan dari Red Dragon Indonesia, sekaligus sebagai brand. Jadi dengan merek RDI, dan RDI itu secara produk saya selalu mengatakan, kita bukan hanya menjual produk, tapi sekaligus menjual pengalaman saya selama kurang lebih 30 tahun di bidang peralatan akuarium, lampu, mesin, heater, dan semua kebutuhan perikanan. Jadi kalau mengenai distribusi, kita ada dua opsi. Satu opsi adalah kita bisa kirim dari Indonesia ke mancanegara. Opsi kedua adalah kita kirim langsung dari pabrik di China ke negara tujuan. Kalau ditanya saat ini sudah ada di beberapa negara. Kita sekarang ini ada di India, ada di Thailand, sudah ada di Vietnam juga, ada di Singapura, ada di Malaysia. Nah, kemungkinan besar bulan depan ataupun nanti ke depannya, karena beberapa kali orang Filipina sudah menghubungi saya untuk mengajak kerjasama, cuman karena berhubung keterbatasan waktu, realisasi untuk Filipina masih dalam tahap saya harus berkunjung dulu ke sana. Bác trả lời là rất là cảm ơn mọi người đã đến đây thăm công ty SDI. Công ty của bác là thành lập đã trên 30 năm rồi. Cái SDI này thành lập là từ cái lúc đầu là bác chỉ làm tất cả các hội viên của các thành viên của hội cá rồng của Indonesia cần những cái thiết bị của cái nâng cấp cái vùng cao cấp hơn, nên là từ đó bác mới hình thành ra những cái thiết bị, những cái dòng sản phẩm cao cấp cho cái cá rồng đó. Cái SDI đó là thành lập từ 30 năm đó trở về đây. Còn cái EDI, công ty EDI là cái tên viết tắt của cái Red Indonesia, có nghĩa là cá rồng đỏ Việt Indo. Nó nên là khi mà những cái dòng sản phẩm này được nâng cấp lên á, thì sẽ đưa qua là cái EDI này. Thêm một cái nữa là
những cái dòng mà của dòng sản phẩm của SDI á, thì nó sẽ được cung cấp đi nhiều nước ở Trung Quốc, Indo, Ấn Độ, Thái Lan, Philippines là đang có cái đang liên hệ để được phân phối nữa, nhưng mà bác cần phải qua bên đó để thăm thị trường bên đó trước, sau đó là mới làm việc để coi có cung cấp về bên đó không. Nah, kenapa kita bilang pengiriman bisa dilakukan melalui dua negara, Indonesia dan China, karena kita sudah ada juga toko, kita ada buka di pusat perikanan di Guangzhou, kita ada buka RDI shop in China, so kita bisa kirim dari Indonesia maupun dari China. Jadi bác nói là bác có hai cái chỗ sản xuất là ở Indo và ở Trung Quốc nữa, nên là khi mà tại vì có những cái dòng sản phẩm đó, được sản xuất tại Trung Quốc thì sẽ tốt, nên là khi mà được sản xuất thì có những cái mặt hàng bạn sẽ sản xuất ở đó, nhưng mà khi mà vận chuyển mình sẽ đi những cái nước mà nó sẽ thuận tiện hơn và tiết kiệm hơn cho chi phí cho các nước. Và hiện tại thì cái sản phẩm RDI của mình đó, nó đã đạt những cái thành công như thế nào? Ada atau di lomba ada dapat apa atau ada merek nama di Indonesia atau di dunia gitu. Jadi gini, RDI itu kita di Indonesia saat ini menjadi support terbesar untuk peralatan setiap kontes besar di Indonesia. Saya sebut besar karena ada beberapa kontes. Nah, ada beberapa kontes memang kita tidak mensupport dalam tanda kutip karena kita punya keterbatasan dalam memilah yang besar. Jadi artinya kita tahun kemarin itu kita support 4 sampai 5 kontes besar di dalam negeri. Di luar negeri kita ada support untuk sebagai kita ada buka booth lah. Kita ada support juga event-event tertentu, seperti kemarin kita ada di CIP, China International Pet Show, kita ada juga booth, kita ada di China, di India Pet Show kita juga ada, dan kemarin ada kontes di Marina Bay Sands Singapura, kita juga ada booth di sana. Jadi untuk luar negeri kemarin kebetulan tahun lalu kita ada 3 event internasional dan 4 atau 5 event nasional, artinya yang di dalam negeri, dan itu event-event terbesar yang memang banyak peminat arwana di situ. Các sản phẩm của RDI này là được sản xuất để đưa lên những cái chương trình lớn, và được ở Indo là đang đưa những cái chương trình lớn của Indonesia, nhưng mà còn ra nước ngoài á thì cũng đã vào những cái event lớn của các nước, có 3-4 cái event lớn của các nước, nhưng mà cái triển lãm, những cái cuộc thi cá rồng lớn, thi cá rồng lớn. Còn ở cho những cái cuộc chương trình lớn ở Indo đa số là sử dụng RDI. Ya, kalau saya bisa tambahin, saya sebutin yang internasional itu adalah di CIP. CIP itu adalah China International Pet Show, kita ada booth di sana. Kita ada juga support yang internasional itu ada di Agas, kontes arwana di Singapura. Kita ada booth juga di sana. Kita ada di India Pet Show, kemarin itu baru bulan lalu, kita ada di sana. Untuk 3 negara yang memang kebetulan kita ada booth di sana. Nah, yang lainnya, yang nasional adalah yang di dalam Indonesia untuk event besar APPS, ya, yang terkenal di Pontianak itu kita support tahun lalu ya kita bicara. Terus CIA adalah klub Indonesia Arwana yang ada di Bandung. Nah, terus ada lagi ACS adalah Arwana Klub Surabaya yang baru saja berlalu di bulan Juli, dan yang di bulan September, bukan Juli, sorry, di bulan September. Terus yang Juli itu ada di Nusatik, event terbesar di Indonesia untuk baik ikan maupun anjing kucing. Jadi adalah Nusatik
PET dan Nusatik. Là trong những đó là những cái cuộc thi, những cái cuộc thi, những cái cuộc event, các cuộc của cá đồng lớn, là có một cái là China Chip là China là ở bên Trung Quốc một cái, và Agavas ở Singapore, Vessel ở Ấn Độ. Còn trong những cái cuộc thi lớn của Indo giống như APPS ở Pontianak, Chia ở Bandung, thì ACS vào tháng 9 ở Surabaya, Nusatik Jakarta. Ở Jakarta này. Di luar itu kita masih ada event-event kecil yang kita memang ada support. Yang kita sebut itu adalah semua event tarafnya internasional. Và đây là những cái cuộc thi lớn, những cái event lớn của Indo và ra nước ngoài. Còn có những cái cuộc thi nhỏ nữa nhưng mà bác không có đưa vào đây. Ok. Tiếp theo thì những cái sản phẩm RDI á, nó sẽ khác gì so với những cái sản phẩm khác có tại thị trường của mình, và cũng như là những cái thị phần mà mình đang cung cấp. Jadi Mas tanya, EDI itu ada apa beda dan produk-produk yang lain ada di pasaran lampu-lampu? Pertama, RDI itu adalah hasil pemikiran atau pengalaman saya, experience saya selama 30 tahun di SDI. Jadi sesuai kebutuhan permintaan dari pasar dunia arwana, teman-teman arwana, mereka butuh produk bagus, harganya terjangkau. Nah, yang membedakan kita dari produk lain itu adalah pertama, kita memang ada garansi untuk mesin selama 1 tahun. Kita punya after service, artinya spare partnya ada, bisa dibeli bila garansinya sudah lewat. Dan bila kesalahannya adalah dari produksi, dari pabrik, kita ganti baru unitnya. Bila adalah dari pemakaian, ada masalah, ada spare part yang mesti diganti dalam masa garansi, biasanya spare part itulah yang diganti. Nah, setelah garansi lewat pun, semua spare part dapat dibeli, part by part, bagian dari bagian. Jadi artinya sebetulnya semua kebutuhan spare part kita bisa adain. Nah, bila sebagai agent, sole agent, Anda sebagai sole agent di Vietnam, bila ketemu masalah seperti ini, barangnya belum tersedia, bagaimana? Anda ganti dulu dengan yang ada. Setelah itu kita akan kirim spare part sesuai kebutuhan Anda. Jadi sebetulnya tidak ada kekhawatiran tentang itu. Jadi kita berusaha memberikan yang terbaik. Bila pertanyaannya bedanya di mana? Pendapat teman-teman arwana, ini pendapat teman-teman arwana yang ngomong sama kita, yang bicara sama kita itu adalah lampu, khususnya lampu view yang dipakai teman-teman. Kita nggak sebut brand orang lain, yang mana brandnya, kita hanya sebut brand di luar RDI, itu mereka pakai 2 bulan, kadang 3 bulan, sudah berubah warna LED-nya. Nah, untuk RDI sudah teruji, masuk ke bulan 9, warnanya masih sama. Artinya, kalau ditanya perbedaannya, ya pasti pertama, karena pengalaman, makanya dibuatlah yang barang yang sesuai kebutuhan dan kualitasnya mungkin di atas rata-rata kita sebut. Dạ thì bác nói là trong cái đèn LED này nó khác với những cái dòng đèn khác đó là như thế nào? Thì nó khác thì trong cái tích lũy của bác từ 30 năm khi bắt đầu vào cái ngành cá này, cái chơi cá đồng này đến bây giờ, thì những cái dòng sản phẩm mà để bác sử dụng và bác tích lũy ra từng chút một để thành ra được những cái dòng đèn, những cái sản phẩm dành cho cá rồng như này. Với lại sau này những cái sản phẩm của bác đưa ra sẽ có những cái phụ tùng để thay thế. Mình có thể là sử dụng, mình mua lại nếu mà do sử dụng lâu năm hoặc như thế nào đó. Còn nếu mà trong cái vấn đề bảo hành của bác vẫn có cái bảo hành cho dòng đèn nếu mà do lỗi do nhà sản xuất, nó sẽ khác biệt là khác như vậy. Còn nếu mà giống như bác ví dụ là nếu mà những cái dòng đèn khác nhưng mà bác không có nói tên ra, thì những cái dòng khác trong dòng đèn mà để sử dụng cho cá thì có thể là 2 đến 3 tháng thì nó sẽ bị đổi màu hoặc như thế nào đó. Nhưng mà còn nếu mà với cái dòng đèn này thì không bao giờ không. Và khi mà những cái lỗi mà do máy hoặc là sử dụng lâu năm thì mình vẫn có những cái phụ tùng bác ở đâu bác cũng có thể gửi đến đó, để thay thế. Để thay thế.
thét lại như vậy. Bila pertanyaan tadi dibutuhkan spesifiknya, saya bisa kasih tahu. Karena kita selalu berinovasi, kita bisa selangkah lebih maju di depan, termasuk di dalam hal lampu tending. Di dunia perarwanaan, RDI itu adalah pelopor di dalam menciptakan lampu-lampu tending yang sekarang ini super slim dan super efektif. Nó là trong cái vấn đề mà đèn vậy đó, là nó nếu mà nói về cá thì nó có nhiều cái dòng đèn nó khác nhau, thì ông cho sẽ đưa ra được bác sẽ đưa ra được những cái giống như mình tích lũy lâu năm, những cái dòng rút kinh nghiệm lại những cái dòng đèn cho nó tốt nhất cho cá. Ok. Thì khi mà bên Cá Rồng Việt Nam đưa cái sản phẩm này ra người tiêu dùng ở Việt Nam, thì có người có ý kiến là cây đèn này nó về cái thiết kế nó có giống một cái loại đèn nó nào ở trên thị trường đã có sẵn, và người ta đặt câu hỏi là có phải đây là một cái loại đèn theo dạng đặt hàng EOM hay không? Jadi Mas tanya kalau lampu DI masuk ke dalam Vietnam, di pasar Vietnam, ada berapa customer ditanya, oh ini lampu desainnya hampir sama satu lampu yang lain gitu. Jadi ditanya sekarang, tanya Pak, kalau itu ada Pak pesan hampir sama atau di OEM. OEM. Nah, karena gini, saya kasih tahu, yang namanya produk asalnya dari mana? Semuanya asalnya dari Cina. Cuman yang membedakan adalah pertama spek, kedua kualitas, ketiga adalah pengaturan cahaya, sama maaf ada beberapa yang kita nggak bisa buka di sini. Itulah yang membedakan. Contoh, ProView lampu ini mungkin kurang lebih bentuknya sama dengan lampu yang lain, karena mobil saya rasa banyak juga bentuknya sama. Tapi yang membedakan kan isinya, dalamnya. Seperti tadi saya pernah bilang, lampu kita itu kita coba upgrade dengan pakai LED yang lebih berkualitas, seperti termasuk grade juga kita bilang. Jadi kita ada pakai LED yang sudah grade-nya 4, orang-orang masih pakai 2 atau 3. Itu satu. Dua, kita tidak mengejar di harga, kita ngejar ke kualitas. Akhirnya kita menciptakan produk itu, pertama berharap bisa melampaui lama dari garansi itu, keadaan produk masih aktif untuk dipakai. Bác nói là trong cái trường hợp này thì những cái sản phẩm thì nó tương tự giống nhau thì nó là chuyện bình thường, nhưng mà còn nếu về nói về bác là đưa vô những cái dòng sản phẩm để đưa vô thị trường, là những cái dòng sản phẩm đó về chất lượng sản phẩm, thì những cái sản phẩm mà hầu như đa số tất cả các sản phẩm trên thế giới đều sản xuất tại Trung Quốc hết, hầu như là như vậy. Nhưng mà về cái chất lượng của bác là một là chất lượng sản phẩm, hai là sử dụng lâu như thế nào, và ba là ở trong đó nó sẽ chứa cái gì ở trong đó. Tại vì khi mình làm một cái sản phẩm mà đưa ra thì là nhìn thì là giống nhau hết, nhưng mà bạn muốn cái giá trị nào thì nó tương thích cái gì đó, và bác thì đang đưa trên cái dòng sản phẩm là mình đưa vào cái chất lượng và cái thời gian. Nah, satu lagi. Jadi kalau ditanya lagi, kita punya satu-satunya lampu ProView kita yang saat ini dipakai di kontes-kontes dan diakui itu adalah, pertama, lampu kita itu ke air, dia begitu perfect ke ikannya, tidak mengurangi kebeningan atau kristalnya warna air itu. Nah, dia tidak merubah warna air, dia menimbulkan warna aslinya arwana itu sendiri. Terus lampu kita itu bisa membedakan warna ikan. Artinya kalau dia memang merah, dia akan tampil merah bagus. Kalau dia latarnya hijau, dia akan hijaunya bagus. Dia kalau latarnya kuning, dia akan kuningnya bagus. Jadi artinya dia itu tidak bisa membuat ikan yang tadinya jelek terlihat bagus dengan lampu ini. Karena ini bukan lampu kosmetik, ini lampu kontes. Jadi lampu kontes itu dia akan menampilkan kesempurnaan dari ikan itu sendiri.
Jadi kalau warna hitamnya bagus, dia akan jadi bagus sekali. Nah, dia kalau warnanya merahnya bagus, dia akan merah bagus. Tapi kalau dia merahnya adalah merah oranye, dia akan merah oranye. Dia tidak bisa jadi merah. Dan satu lagi, melihat ikan satu akuarium dengan lampu kita satu deret yang sama, itu perbedaannya jelas sekali terlihat. Karena kualitas ikan kan nggak bisa sama semua. Kualitas lampu kan sama. Nah, kalau dibandingkan dengan lampu yang lainnya, yang selama ini terlihat kesannya itu mereka membuat ikannya seolah-olah bagus walaupun kualitasnya sebenarnya tidak seperti itu. Jadi yang disebut ikan lampu kontes ini, kenapa di Indonesia ProView Red ini dari RDID disebut lampu kontes, karena dia betul-betul pantas dan memunculkan warna aslinya ikan itu. Jadi cái dòng đèn của EDI này á sẽ là bác nói là sẽ không ảnh hưởng đến màu của nước, là khi mà sử dụng lâu á, nước sẽ không bị đổi màu, là điều thứ nhất. Điều thứ hai á, là cái dòng đèn này sử dụng á, cho cá thì cá sẽ lên màu đẹp nhất có thể, giống như là con cá đó nó đẹp, nó màu gì thì nó sẽ phát huy cái tố chất cá, của màu của cá. Ví dụ cá đó màu xanh thì nó sẽ lên xanh, cá đó màu đỏ thì nó sẽ lên đỏ. Nó sẽ theo cái đường của cá thì giúp cho cá lên màu đẹp nhất. Bác nói vậy. Chỉ vậy thôi. Nếu mà có một cái lời khuyên cho những người sử dụng sản phẩm RDI cũng như là đèn của RDI thì ông sẽ khuyên họ về điều gì? Kalau ada apa mau sampaikan ke orang mau main lampu, mau main atau mau pakai lampu EDI ini Pak, ada ngomong apa untuk mereka? Jadi sekali lagi kita bilang, jadi tujuan memakai lampu ini adalah memperindah ikan yang sudah indah ini. Arwana kan ikan yang indah dan langka. Nah, kita punya lampu ProView ini bisa seperti yang kita bilang. Pertama, tidak mengurangi kadar kristalnya warna air itu. Dia akan terlihat bening. Pencahayaannya juga sangat-sangat cukup dan tidak berlebih. Artinya cukuplah untuk dipakai di akuarium tertentu yang memang membutuhkan cahaya yang seberapa banyaknya. Ketiga, ikan yang dengan lampu RDI ini dalam jangka pendek tidak terlalu membawa hasil signifikan, tapi jangka panjang dia bisa membuat ikan itu nyaman, bisa bikin ikan itu menimbulkan warnanya lagi, bisa bertambah lebih merah lagi. Kenapa? Karena banyak ternyata di antara teman-teman kita yang sudah memakai lampu RDI mengatakan ini bisa jadi soft tanning loh. Artinya dia bisa memunculkan warna ikan yang tadinya tidak mau berwarna, tapi karena dia nyaman, lampu ini begitu soft dan strong. Softnya itu adalah dia memang membuat dia nyaman, strong itu adalah dia bisa menciptakan atau menambah warna yang tadinya belum ada menjadi ada, yang sudah ada menjadi lebih bagus, dan yang bagus tambah jadi lebih bagus. Tapi memang tidak seperti lampu tanning, dia butuh waktu beberapa bulan. Tapi efek positifnya dari komentar teman-teman yang pakai itu sangat-sangat memuaskan. Jadi bác nói là những cái dòng đèn này á, thì nó sử dụng để cho các dòng cá nó xinh đẹp hơn. Rồi thêm nữa là trong thời gian ngắn thì không ảnh hưởng nhiều đến cá, nhưng mà nếu trong thời gian dài nữa thì nó mạnh mẽ là như thế nào? Tại vì khi mà những con cá nào mà nó chưa được lên màu á, khi mà sử dụng trong cái ánh đèn này lâu á, thì nó sẽ được hỗ trợ những con cá nó không nếu những trường đèn khác á, thì có thể là nó sẽ không ảnh hưởng gì tới cá, nhưng mà nó không được lên màu luôn. Nhưng mà khi mà sử dụng cái dòng đèn này có thể là thời gian á, thì cho những con cá xấu nó có thể là tương đối lên, là những con cá màu đẹp nó sẽ đẹp lên nữa. Có nghĩa là những con mà nó không có tố chất thì nó vẫn phát triển lên được màu của nó, và những con cá mà đã có tố chất rồi thì nó sẽ đẹp hơn, nó phát huy tốt hơn. Dan banyak juga lampu ini dipakai untuk mengamankan ikan arwana yang sudah merahnya bagus untuk tidak pudar lagi.
cái đèn này cũng vẫn sử dụng cho những con cá là đã lên màu đẹp rồi, mà mình sử dụng nó trong thời gian dài nó sẽ không bị mất màu, nó sẽ giữ màu, nó sẽ giữ màu cá. Sebab banyak teman-teman pemain kontes ya, dia pulang ya, ikan kan baru pulang dari kontes kan kurang nyaman. Nah, dia selalu pakai ProView kita untuk membuat ikan itu nyaman dan warna ikannya tidak pudar. Karena memang seperti tadi saya bilang, dengan sinar yang soft tapi menghasilkan yang untuk membuat ada semi tanningnya itu yang strong. Vậy thì sau những cái cuộc thi, những con cá mà đi thi á, trong thời gian dài nó bị yếu đi á, thì khi đưa về á, cái dòng đèn này nó sẽ rất là mềm mại để cho con cá để con cá phục hồi lại, để giữ lại cái màu sắc của nó. Nah, ini untuk ikan kontes. Kalau untuk ikan pemula, banyak orang menyarankan sebelum melakukan hard tanning, mereka lebih banyak memilih ProView ini untuk sebagai soft tanning di awal. Jadi 1 bulan sebelum dia tanning atau 2 bulan sebelum dia memulai hard tanning itu pakai lampu yang agak hard, ya agak keras. Dia akan memakai yang namanya ProView ini untuk menimbulkan ring-ring merah di sisik-sisiknya itu. Jadi di ujung sisiknya dia bisa nimbul ring-ring merah dari lampu ProView ini. Với những con cá cảnh đó, thì giống như có những cái dòng cá sẽ cần những cái viền tiên của loài cá đó. Thì những người mà chơi cá cảnh thì họ cũng sử dụng này để sử dụng cho cái con cá nó sẽ lên màu đẹp hơn, mà những cái tia của cái vây cá nó cũng thấy rõ hơn, nó làm rõ màu hơn. Untuk ukuran arwana 40 cm up, 40 cm up itu bila menggunakan ProView ya tidak mengganggu dia dengan lampu yang lain. Saya berani garansi dalam masa 2 bulan itu ring-ringnya pasti keluar merah. Bác nói là trong những cái dòng cá mà trên 40 cm, cá lồng trên 40 cm đó, nếu mà sử dụng cái đèn này trong vòng 2 tháng, bác sẽ đảm bảo trong vòng 2 tháng là sẽ thấy được những cái viền đỏ của các bạn. 60 hari dia pasti merah. Ring ujungnya pasti merah. Nah, after that, setelah itu baru mulai dengan hard tanning. Nah, itu sudah dilakukan banyak teman-teman penghobi di Indonesia, dan banyak pedagang juga menjual lampu ini ke customer, dan customer setelah pakai banyak pujian yang masuk. Trong cái thời gian mở vô thời gian đầu thì sử dụng cái đèn này những người bán và những người chơi cá cảnh thì bán rất là nhiều người chơi, thì sau đó là có những cái phản hồi rất là tốt. Kita sebut ini lampu view yang terbaik sekaligus pra-tanning. Lampu pra-tanning artinya lampu sebelum pakai lampu tanning, hard tanning. Mau pakainya itu berupa PLL atau lampu tanning yang model LED kita, yang kita kan ada produk terbaru itu yang 8D, itu LED yang 8D, itu generasi terakhir, itu lampu sangat-sangat efektif. Cuma karena saking hardnya dia tanning, itu mesti diperhatikan. Jadi nggak semua ikan. Lampu kita punya lampu yang 8D. Oh, yang 8D yang tipis tadi. Yang tipis tadi, yang 8D yang dibawa sampel pulang itu. Đó là cái đèn mà có mang về nhập khẩu, cái đó là đèn bán dẹp. Thì bác nói là có cái đèn là bán dẹp đó, thì đã khi mà sử dụng cái đèn đỏ đó, thì là cho cái dòng mà bác nói lúc nãy là trong cái sản phẩm mới, đèn bán dẹp sản phẩm mới của bên mình ra, thì sử dụng là trước khi cho cái và cho cái lên màu đẹp của mình. Dan lampu hard tanning kita ini luar biasa. Kenapa disebut luar biasa? Dia cepat sekali merubah warnanya ikan itu jadi merah. Nó rất là tốt. Cái đèn bán dài đó, để mình có mang về mẫu thì cái đó nó rất là tốt và nó rất là nhanh làm màu lên màu lại cho cá. Cuman pemakaiannya mesti hati-hati karena nggak semua ikan dia itu tahan dinyalain selama 24 jam. Và khi mà xin xài mình cũng cẩn thận một xíu, tại vì cái đó nếu cái dòng cá nó sử dụng trong vòng cái không phải tất cả các con cá đều có
có thể sử dụng nó trong vòng 21 tiếng đồng hồ. Yang boleh dinyalain 24 jam cuman background metalik. Phía sau nó có cái phía sau nó Metallic silver kayak metalik lah. The background is metallic. Phía sau cái hồ đó là cái dòng bạc, cái tấm bạc hơn, cái tấm màu ánh sáng bạc. Arwana itu kan ada disebut grain base, dia base-nya itu dari metalik, dari kuning, yellow ya, atau gold. Ada juga yang base-nya green base, blue base. Ada 4 base di dalam. Nah, yang paling tahan itu adalah yang metalik satu itu pertama. Sisiknya kelihatan metalik, dia tahan 24 jam. Sisanya kalau yang biru, yang terutama yang hijau, dia tidak kuat sampai 24 jam. Jadi kita kurangi jamnya untuk yang birunya. Misalnya contoh birunya kita pakai di ikan metalik bisa 24 jam, di ikan yang kuning dia bisa pakai 18 jam. Jadi di blue base mungkin bisa 12 jam. Kadang di green base dia hanya kuat 6 jam sampai 12 jam. Artinya memang kita penyesuaian. Kalau kita paksain bisa nggak? Bisa. Nanti ikannya jadi agak gosong, agak hitam. Jadi nên là theo từng loại cá thì là giống như bạn nói là con là hy dâu, màu trạch, màu xanh lá thì cái loại đó chỉ khoảng 6 tiếng đồng hồ để mình chịu nổi trên cái đèn đó. Một ngày 6 tiếng. Màu cái cá xanh á, thì nó khoảng 18 tiếng thôi. Chỉ có loại cá bạc là nó chịu được khoảng lâu nhất là khoảng 24 tiếng. Lampu ini cuma ada di Indonesia karena memang ini idenya saya, pengalaman saya buat. Nên cái đèn này lại chỉ có ở Indo thôi. Cái suy nghĩ cái kinh nghiệm của bác á, lâu năm mới có được cái dòng đèn thôi. Makanya ke depan nanti ada di Vietnam. Anda bisa coba. Saya kan ada bawa sampel buat Anda coba. Nah, yang saya pesan cuma hati-hati tentang base ikan. Anda bisa coba. Ada juga base green base, dia tahan 24 jam juga ada. Tapi umumnya mayoritas ataupun sebagian besar itu kalau green base dia kurang tahan, bisa sampai 24 jam. Jadi mengenai jam itu sebetulnya tergantung ikan sama orangnya. Terus bagaimana kalau kita setelah pakai yang birunya 6 jam atau 12 jam, sisanya pakai apa? Nah, lampu kita ini ada dua mode. Ada 2 saklar, 2 on off. Satunya dia menyalakan warna biru. Nah, biru itu yang dipakai. Sampai menurut kita, oh dia udah tahannya cuma 12 jam. 12 jam kita matiin, kita ganti yang satunya. Itu lampu TFC. Dan itulah yang mencuci base-nya menjadi yang tadinya sudah agak gelap, jadi agak bersih lagi. Jadi kita punya 2 on off saklar. Vậy cái dòng đèn đó, lý do tại sao dòng đèn đó, cái dòng đèn đó nó có hai màu đèn, có 2 màu đèn, có 2 loại đèn là có on off ở trong đó. Thì khi mình sử dụng cái dòng đèn để cho nó lên màu cả, thì khi có những loại cá thì một chút nữa mình sẽ cho bác nói một cái cá cao sau nha. Còn cái này người ta giống như có khi mà mình mở cái đèn lên đó, để cho cái dòng cá lên màu đẹp á, thì khi mà trong cái giống như cái màu cá xanh lúc nãy á, thì 6 tiếng thì khi đó mình sẽ tắt đó, mình sẽ đổi qua cái đèn trắng để cho nó làm sáng lại cái nước với cái màu của cá. Nó tùy theo dòng thì mình sẽ có cái thời gian khác nhau. Nó sẽ có 2 màu, màu xanh và cái màu gần như là trắng. Đèn xanh là để đánh, còn đèn trắng là để cho nó làm dịu cái màu đi. Theo mỗi một cái dòng cá thì nó sẽ có cái độ nó khác nhau, cái độ chịu đèn nó khác nhau. Jadi lampu tanning ini sebetulnya sangat-sangat efektif untuk mensupport ikan yang mendadak mau kontes misalnya, atau dia sudah lama tanning pakai lampu yang lain, ya kurang memuaskan. Nah, kalau ini dicoba sangat-sangat efektif. Nah, cuman kelemahan seperti tadi saya bilang bukan kelemahan, kelebihannya adalah dia itu gampang sekali gosong kalau tidak diatur jam ataupun yang pasnya beberapa jam.
Ada ikan yang memang tahan 24 jam, ada yang 18 jam, ada yang 12 jam, ada yang cuma 6 jam. Nah sisanya pakai saklar yang satunya, yang warna TFC. Jadi LED-nya itu warnanya TFC. Dạ, bác nói cái dòng đèn này là rất tốt để sử dụng cho những chú cá mà cần để lên màu sáng tốt, là lên màu đẹp để đi thi, hoặc là những cái con cá mà đã xài những cái loại đèn mà nó sai á, thì nó lên màu xấu, thì sử dụng cái đèn này là nó cũng rất là tốt rồi. Nhưng mà có một cái điều là nếu mà sử dụng đèn này mà mình không hiểu về cá thì nó sẽ dễ bị cháy. Nó bị gì? Bị cá, nên là nó sẽ có hai cái công tắc để cho mình sử dụng kim, nhưng mà mình phải hiểu về cái con cá nó như thế nào, rồi mình sử dụng cái lượng thời gian nó cho vừa đủ. Nó có một cái màu đó là màu TFC. TFC là cái màu trắng để mình sử dụng, là khi mình sử dụng đủ cái thời gian cho con cá đó nó lên màu thì mình sử dụng qua cái đèn trắng này để cho dưỡng con cá. Lampu TFC lampu 8D kita yang warna TFC itu sebetulnya bisa dipakai sebagai lampu view dan untuk mengganti sinar matahari. Kenapa? Karena lampu TFC kita itu mengandung sinar matahari yang cukup bagus untuk kesehatan ikan dan untuk memerahkan ikan. Tapi memang dia membutuhkan warna biru untuk mempekatkan warna merah itu. Dạ. Cái đèn TFC này á, là nó sử dụng ngang giống như là tương đối giống như cái ánh sáng của mặt trời. Như khi mà sử dụng cái đèn trắng này là nó tương đối, nhưng mà nó vẫn giữ màu của cá. Nhưng mà nếu mà cái đèn xanh mình sử dụng xanh mình sử dụng coba ambil lampu TFC coba. Bật màu, bật tông Lampu tanning. Coba ambil satu yang ada biru nggak? Kebetulan saya ada ready produk yang saya bilang saya bisa kasih tes, Anda bisa lihat. Coba buka. Nah. Jadi saya kasih keterangan kan takutnya kurang jelas.